Ferrous được tạo ra Drop dòng has sản phẩm xử created the lý nước most mang tính cách mạng revolutionary nhất trên thế line of giới. water treatment Video này products sẽ in cho the bạn thấy world. bộ lọc sụp This khí video Ferrous will sinh show rời tan you hoạt động như just thế how the nào drop và single điều gì tank làm cho nó aeration trở nên filter mang tính works cách mạng. and what makes it so revolutionary. Drop Hệ thống filtration lọc systems Ferrous hiệu are quả, efficient, dễ lắp đặt easy và to dễ bảo install, dưỡng. and easy to Trước khi chúng ta service. nói về những gì Before we làm cho talk sản about phẩm what này makes mang this tính cách product mạng, hãy nói về revolutionary, cách thức hoạt động let's của talk nó. about how it works. The single tank Hệ aeration thống sụp khí system bể đơn has có hai two thành phần main chính. components. Van điều khiển chỉ đạo dòng The nước trong control hệ thống và valve trong trường directs hợp the van flow điều of khiển water hỏa, within nó the cũng cung cấp system, khả and năng in the được cấp case of bằng the sáng drop chế control để phát valve, hiện việc sử it dụng also nước dư thừa provides the thông qua đồng patented hồ nước ability tích to hợp và khả detect năng tắt excess nước từ water xa hoặc use bỏ through qua its xử lý built-in thông qua water thiết kế meter piston chất and lượng the pro độc đáo capability của to nó. remotely shut off water or bypass treatment through its unique pro-quality piston design. Untreated Nước chưa được water xử lý enters đi the vào đầu inlet và on ở the phía bên right-hand tay phải side bằng of van the điều control khiển và valve, nước được xử lý and thoát treated ra water khỏi đầu ra bên exits trái. the Các chất outlet gây on ô the nhiễm left. được xả từ hệ thống đến cống Contaminants từ are đầu ra flushed nhỏ from the hơn cùng system ở to phía a bên tay drain trái của from van. the smaller outlet also on the left-hand side of the valve. Our single tank aeration Bộ lọc filter sụp khí uses a bể đơn của chúng fiberglass tôi sử tank dụng with bể a sợi riser thủy tinh với tube ống going nâng đi up lên qua through giữa the bể middle và of the giường lọc nằm tank ở hai trên and a ba filter giếng của bed bể. located in the lower two-thirds of the tank. The filter bed is Giường made of lọc a được làm bằng granular một chất dạng substance hạt that's được gọi là referred to phương as tiện truyền media. thông. Phương tiện thường được media sử dụng trong typically bộ lọc used sụp in our khí của aeration chúng tôi là filter hỗn is hợp thông smart minh, blend, là lựa chọn tốt which is nhất the để best lọc sắt choice hoặc for kết hợp filtering sắt và lưu iron huỳnh. or a Mặc dù các loại combination phương of tiện iron khác and có thể được sử sulfur. dụng trong một số tình Though huống nhất other định types tùy of thuộc media vào may chất be lượng nước used của in bạn. certain situations, depending on your water quality. The single tank Bộ lọc aeration sụp khí bể filter đơn nhận được tên receives của its nó name do due to thực the tế là fact nó that sử it dụng uses không khí air để to chuyển đổi convert sắc màu clear trong suốt ferrous thành sắt iron để nó có into thể được ferric lọc ra bởi iron giường so phương that it's tiện. able to be Và nó filtered thực out hiện by tất the cả điều media này bed. trong một bể trái ngược And it với một does hệ this thống all yêu in cầu one các bể tank, riêng biệt as để sụp opposed to khí a và lọc. system that would require separate tanks for aeration and filtration. While many Trong khi nhiều nhà sản manufacturers xuất chỉ offer cung single cấp bộ tank lọc sụp aeration khí bể đơn, filters, hệ thống của only chúng tôi our tách van điều system khiển khỏi separates the đỉnh bể, control valve from the top of the tank, which reduces làm the giảm khả potential năng sắt for bị oxy oxidized hóa tích iron tụ to trong build up in piston the và bịt piston kín and trong thân seals van in khi the nước valve thôi đi body. qua van điều khiển. When raw Phần water lớn passes sắt ở through the trạng thái control valve, Ferric. the majority of the iron is in a ferrous state. Sau It then đó, enters nó the đi vào tank bể from từ the đáy, bottom, đi lên qua ống travels nâng up và through the phun xuống riser qua tube, túi khí and nơi các sprays chất gây ô down nhiễm through bị the air oxy hóa pocket, thành một where hạt the trắng mà môi contaminants trường are sau đó có oxidized thể into lọc a ra. solid Sau khi particle đi xuống qua that the giường phương media tiện, is then nước able tinh to khiết sau filter đó out. đi lên qua van điều khiển After và ra ngoài traveling đường dây down dịch vụ through của the bạn. media bed, Theo the thời gian, purified bộ water lọc sẽ then cần phải goes trải qua up chu kỳ tái through sinh the để làm control sạch valve phương tiện. and out into your service lines. Over time, the filter will need to go through a Trong chu kỳ regeneration tái sinh này, cycle in van điều order khiển to bắt đầu clean the bằng cách media. giải nén bể và cho phép bất During kỳ this không khí dư regeneration thừa nào cycle, được the giải control phóng ra valve khỏi đường begins thoát by nước. decompressing the tank and allowing any excess air to be released out the drain Sau line. đó, nó đi vào một bước rửa It then ngược, enters nơi a van điều backwash khiển step, hướng dòng where nước the chảy lên control qua valve giường phương directs tiện the từ đáy flow bể, of nâng giường water và xả up bất kỳ tạp chất nào through xuống the ống media ra dơ bed và from ra the khỏi bottom đường of the thoát tank, nước. Bước rửa lifting ngược the cũng bed giúp định and hướng lại flushing phương any tiện truyền thông impurities để down loại the bỏ riser bất kỳ tube kênh and nào out có the thể đã drain bắt đầu line. hình thành. The backwash step also helps to orient the media to eliminate any channels that may have begun to form. After the Sau khi rửa lại là backwash bước bổ comes the sung air thông thoáng. replenish step. Trong bước này, nước During được this dẫn qua step, một cụm phun water khí is tạo ra driven lực through hút an để air hút không injection khí trong assembly, lành, tương tự which như cách creates chức làm mềm suction hút to nước pull in muối. fresh air, Hỗn hợp không similarly khí to và how a nước này được softener hướng draws lên in ống brine. nâng và xuống qua giường phương tiện, This mixture bổ of sung air and túi không water khí is ở đầu directed bể. up the riser tube and down through the media bed, replenishing the pocket of air at the top of the tank. If our optional ozone generator is Nếu máy being tạo used, ozone tùy this step chọn của would chúng look tôi the đang được sử same, dụng, except bước này sẽ trông instead giống of nhau, drawing ngoại in trừ air, thay the vì hút injector không would be khí. drawing Kim in phun sẽ ozone vẽ một created by ozone the do máy phát generator, tạo ra. which Điều would này help sẽ to giúp ức inhibit chế sự phát bacterial triển của vi growth khuẩn in the trong môi media trường. bed. After the air has been Sau khi đã replenished, được bổ the sung, final step bước of the cuối cùng của regeneration chu trình cycle tái is a sinh là rapid rửa nhanh, rinse, đóng which gói packs phương the tiện trở media lại và back rửa bộ down lọc and lần cuối rinses với the tốc độ filter chậm one chạy final cao hơn time trước at a khi trở higher lại flow hoạt rate động. before returning to service. Another feature that sets our Một iron tính năng filter khác làm apart cho is bộ the lọc sắt của ability chúng to tôi khác biệt replenish là the khả air năng pocket bổ in sung the túi tank khí trong bể nightly hàng đêm without mà không having cần to phải bước enter vào the bước rửa ngược, backwash giúp step, tiết which kiệm saves 50 đến 50 to 70 gallon 70 nước mỗi gallons chu of kỳ water so với per tái sinh cycle hoàn toàn. compared to the full regeneration. Though
many users Mặc dù simply nhiều leave người their dùng chỉ cần system để set hệ at thống our của họ factory được đặt default ở cài đặt settings. mặc định ban đầu The của chúng drop tôi. app gives you Ứng dụng complete Drop cung cấp control cho bạn over toàn how quyền often kiểm soát your tần suất system hệ thống của performs bạn thực hiện chu kỳ regeneration tái or an sinh air hoặc bổ sung replenish không khí, cycle, as cũng như well as thời what gian các chu kỳ time này these xảy cycles ra và mỗi occur bước kéo and dài how bao long lâu. each step lasts. In addition to Ngoài all tất the cả các lợi benefits ích of của a bộ lọc premium nước water cao cấp, filter, bộ lọc the sụp drop khí thải có aeration những lợi ích filter bổ sung has không có additional sẵn trong bất benefits kỳ that are bộ not lọc rửa available ngược in nào khác any trên other thế giới. backwashing Bộ filters lọc in rửa the ngược thả world. có khả năng được cấp Drop bằng sáng backwashing chế để tách filters dòng have nước the đến nhà. patented ability Điều to này shut đặt off khả năng water tắt và flow bật to the lại nước home. của bạn trong lòng This bàn puts tay the của bạn ability với ứng to dụng turn your Drop water Connect. off and Thậm chí back tốt on hơn in the khi đồng palm hồ of your trên tăng hand điều with khiển the hoặc drop máy dò connect rò bị app. thả tùy chọn cảm Even nhận được better, vấn đề với nước của when bạn. the meter Chẳng on the hạn như control lưu lượng valve or cao, an dòng optional chảy liên drop tục leak dài hoặc detector rò rỉ bên senses a ngoài, bộ problem lọc with sụp your khí water, Ferrous such sẽ as tự a động high phản hồi flow, bằng cách tắt nước long của bạn, continuous thông báo flow, cho or bạn an về vấn đề external này. leak. Một tính năng The độc đáo drop khác được aeration cung cấp filter trong will bộ lọc sụp automatically khí Drop respond là by khả turning năng bỏ off your qua điều water trị từ and xa. notifying you of the issue. Another unique feature offered in the drop aeration filter is the ability to remotely Nếu bạn bypass tình cờ treatment. ở bên ngoài If thú you happen vườn to và be bạn không outside muốn lãng watering phí the nước đã qua garden xử and lý, you don't want to việc tắt waste xử lý treated cũng đơn water, giản như mở ứng turning dụng off Drop và treatment chạm vào is nút. as simple as opening the drop app and touching a button. Khi bạn When mua you bộ buy a lọc drop biến aeration Ferrous, bạn filter, đang cài you're đặt sản installing a phẩm của mình product in trong your nhà. home that's Đó part là of một an phần của hệ sinh ever-expanding thái ngày càng mở ecosystem of rộng của water các sản phẩm management quản lý nước products được thiết kế designed to để làm work việc together cùng in nhau trong sự harmony. hài hòa.
Tất cả các sản phẩm drop đều được điều khiển bởi drop hub, là bộ não của hệ thống này và có thể điều phối hàng trăm thiết bị trong nhà, đồng thời kết nối hệ thống của bạn với đám mây để truy cập từ xa. With a drop aeration filter, Với you'll bộ be in lọc biến total đổi control drop, of your bạn sẽ water kiểm soát system hoàn toàn and hệ able thống to nước của monitor mình your và có water thể theo quality dõi from chất lượng nước của anywhere. bạn từ bất If cứ someone đâu. leaves a garden Nếu ai hose đó để running vòi or you vườn have chạy a hoặc bạn có malfunctioning một nhà toilet, vệ sinh you'll bị know trục it. trặc, bạn sẽ biết Drop điều đó. aeration filter Bộ lọc biến đổi provides drop cung everything cấp you mọi need thứ to bạn improve cần để your cải water thiện chất lượng quality, nước, protect bảo your vệ home ngôi from nhà của bạn costly khỏi rò leaks, rỉ tốn and kém và conserve tiết water, kiệm nước, which is rất great tốt for cho the môi trường và environment giúp bạn and tiết saves you kiệm money. tiền. Hy vọng rằng Hopefully điều this này has đã given giúp you bạn a hiểu clear rõ hơn về cách understanding thức of how hoạt the động của drop bộ single lọc sục tank khí để đơn aeration drop filter và tại sao works nó là bộ and lọc why sắt it's the và most lưu huỳnh tiên advanced tiến nhất iron and trên thị sulfur trường. filter on the market.